Mỗi sáng mùa đông thức dậy, cây cối quanh vườn đều phủ một lớp băng trắng toát như vậy. Tụi nó quặt quẹo vì lạnh. Vậy tôi đã làm gì để vườn rau có thể chống chọi với cái lạnh của camera? Để cải luôn xanh mát mắt, bông cải ra hoa, cải thảo cuộn bắp và rau tầng ô xanh Hãy nghe tôi chia sẻ bí kíp trong video này nhé. Chào mọi người khỏe không? Tôi đố mọi người biết nha, nhiệt độ thấp nhất của mùa đông ở Canberra là bao nhiêu? Âm 100 độ C. Ủa, đứa nào mới nói vậy? Tôi nói đó, Luna nè. Theo ghi nhận nha, nhiệt độ thấp kỷ lục của Canberra là âm 10 độ C vào ngày 11 tháng 7 năm 1971. Đó, cái xứ sở ấm áp ghê chưa à? Chào mọi người khỏe không? Như mọi người thấy đó, hôm nay là chủ nhật nè, trời rất là đẹp luôn. Trời trong veo, không có bóng mây nào hết trơn á. Đó, nắng thì rất là vàng ha. Nhưng mà lạnh lắm mọi người, nhiệt độ chỉ có 8 độ thôi đó. Nghĩa mặt làm gì nè, mà Nghĩa còn cảm thấy lạnh đó. Thế thì hôm nay Nghĩa sẽ làm gì? Lâu quá rồi không có làm gì về vườn tược hết. Thôi thì hôm nay làm cái clip về làm về vườn tược. Hôm qua Nghĩa đi ra thăm vườn của Nghĩa, tại vì cũng gần như 2 tháng nay rồi, Nghĩa ít có ra chăm sóc vườn lắm, để cho ông Trà chăm sóc thôi. Thì Nghĩa phát hiện là mấy cây cải của Nghĩa đó có vẻ như là nó đã bị đưng lại rồi, không phát triển nữa, có thể là bị thiếu phân đó. Mấy cây cải trong nhà lưới nè thì Nghĩa trồng cách đây khoảng 2 tháng hơn rồi. Thì bây giờ tới lúc là tụi nó sẽ sắp ra bông, cho nên là Nghĩa phải thêm phân vô, chứ nếu không là tụi nó sẽ không có ra bông, hoặc là nó sẽ ra cái bông rất là nhỏ. Công mình chăm sóc cũng lâu rồi, mà nếu không ra bông thì chắc cũng buồn lắm ha, cho nên phải cố gắng. Còn mấy cây cải ngoài đây thì nó không có được bảo vệ giống như là mấy cây trong nhà lưới, cho nên là ban ngày thì có nắng ấm áp tí xíu như vậy, nhưng buổi tối lại cái là bị sương giá đó nó trù dập, cho nên là nó lớn cũng không có nổi luôn. Thế thì Nghĩa sẽ dùng một cái loại phân hữu cơ để tưới, mà người ta nói là cái loại phân đó thì nó giúp cho mấy cây nó trở nên giống như kiểu là nó kiên cường, bất khuất hơn đó, nó sống dài hơn đó. Để coi coi nó có tiến triển tí xíu nào không. Để mọi người cùng theo chân Nghĩa nha. Để tôi cho mọi người coi tối qua lạnh như thế nào nha. Bây giờ là hơn 12 giờ trưa, mà trong thùng hứng nước mưa của tôi á, nước đá nó còn vậy nè. Vậy thì tối qua lạnh tới cỡ nào thì mọi người hiểu rồi ha. Đây là loại phân tôi thường xài nè mọi người. Nó là phân cá hữu cơ có tên là Power Feed. Người ta nói nó là phân hữu cơ á, thì mình cứ nghe nó là phân hữu cơ đi. Chứ thật sự tôi nghĩ không có cái gì mà 100% là hữu cơ khi mà đem đi bán hết trơn á. Trừ khi mình ủ tại nhà thì may ra ha. Giả sử nó không phải là hữu cơ 100%, nhưng mà dù sao thì vẫn ổn hơn là phân hóa học, đúng không? Theo chỉ dẫn trên cái bình phân á, thì tôi phải đổ 2/3 cái bình này nè vô trong cái lượng nước 220 lít trong thùng nước mưa. Nhưng mà tôi sợ pha đậm quá thì nó chết rau, nên tôi chỉ đổ nửa bình thôi. 2 tuần tưới một lần cho nó chắc ăn. Mùa đông á thì cây cối nó ngủ đông hoặc là không có phát triển thêm gì hết á, cho nên mình phải tưới để kích cho nó lớn. Chứ mùa hè ha, tôi hầu như không có tưới phân luôn á, chỉ tưới một lần cho mấy loại rau hoa ăn quả đó, để kích cho nó ra hoa mà thôi. Mấy cây cải bên ngoài nhà lưới của tôi á phát triển rất là chậm luôn, tại vì tụi nó bị sương gió cuộc đời tấn công dồn dập quá trời mà. Tụi nó còn ngóc đầu dậy nổi là may mắn lắm rồi. Mấy cây cải xà lách á, mấy cây cải cúc cũng bắt đầu xanh rồi. Hy vọng tụi nó kiên cường bất khuất vượt qua nghịch cảnh á, giống như chủ của nó nè, để sớm đến ngày vô nồi canh.
Còn đây là các loại rau trong nhà lưới của tôi nè. Xanh xanh rì, xanh mát mát luôn. Cả cái nhà lưới này nè, dài 8 mét, bề ngang 4 mét nha. Trừ cái khu vực hôm trước tôi mới thay đất á, còn lại là tôi trồng hết luôn. Bắp cải nè, cải thảo, cải xà lách, cải bẹ xanh, cải dưa, bông cải trắng, bông cải xanh, bông cải vàng, su hào, cải cúc, cải cầu vồng. Rồi năm nay thử trồng bắp cải tí hon, Brussels sprout nữa. Có mấy cây rau tiếng vua nữa, mà tôi trồng thì nó phải tiếng tui chứ. Không biết có tiếng được không nữa, tôi thấy lạ lạ, rầu ghê luôn. Mọi người thấy mấy cây cải dưa và cải bẹ xanh trong chậu thế nào? Đã ghê chưa? Tuần sau tôi sẽ nhổ vô làm cải chua và chiên bánh xèo mới được. Tụi nó sắp tới công chuyện với tôi rồi. Trồng cũng 2 tháng rưỡi chứ ít sao. Có những đêm ngủ mà nơm nớp lo sợ vì không biết sáng mai thức dậy mấy cái cây tôi trồng và vườn rau yêu dấu của tôi nó còn sống sót nổi không. Mọi người thấy không, cây nào cũng một lớp xương giá như vậy nè, nó thẳng ra nước đá đó mọi người. Tụi nó rũ rượi quạt quẹo vì lạnh. Thân rau chủ yếu là nước và chất xơ, thì khi nhiệt độ xuống dưới 0 độ đó thì nước đóng băng nên tụi nó cứng đờ. Nắng lên cái băng tan đi, tụi nó lại sụi lơ ra. Cỡ trưa trưa á, tụi nó mới trở lại nguyên hình nguyên dạng nha. Nhưng mà cũng nhờ được tưới phân đó mọi người, chứ không mà đi tông hết rồi. Nhờ được chăm sóc kỹ á, nên mấy cây rau của tôi nó khá là kiên cường. Tôi trồng mấy cây cải trong nhà lưới từ cuối tháng 3, tới nay là khoảng 3 tháng á. Cải thảo bắt đầu cuộn bắp rồi nè mọi người. Tôi ham trồng cho cả đống luôn, tới lúc thu hoạch lại xách đem cho nữa chứ đâu. Mà không sao, cải thảo có thể để đó ăn từ từ được. Mùa này tụi nó không có nở bông. Còn mấy cây cải dưa và cải bẹ xanh á, nó thu hoạch được rồi. Tôi sẽ thu hoạch dần dần từ đầu này qua tới đầu bên kia nha. Vì lúc tôi trồng á, tôi trồng cách tuần đó mọi người. Biện pháp trồng gói vụ như vậy đó, nó giúp tôi có rau ăn trong một khoảng thời gian dài, thay vì là thu hoạch một lần rồi hết sạch ha. Đây là bắp cải nè, trời lạnh cái tụi nó cũng bắt đầu cuộn bắp rồi. Đây là bông cải xanh nè, tôi thấy nó có cái bông nhỏ nhỏ rồi nè. Còn đây là cây bắp cải tí hon, Brussels sprout. Tụi nó sẽ không có cuộn bắp đâu, mà sẽ có những cái nụ bắp cải mọc dọc theo thân cây á. Giờ tụi nó còn có tí ép à. Đây là rau tầng ô nè, xanh luôn ha. Còn đây là toàn cảnh vườn rau 8 dặm của tôi nè. Nhìn phát mê chưa? Mùa đông á mọi người, đất đai nó ẩm á, cho nên là mấy cái loại cỏ nó hay mọc lên lắm. Cho nên bữa nay thì nghĩ ra Nghĩa sẽ dọn cỏ ha. Nếu mà chúng ta dọn cỏ thường xuyên á, thì mấy cây cỏ nó không có mọc lên cao và nó cũng không có ra bông á. Nó không có đậu hạt, nó không có hạt được á, thì nó cũng sẽ không có rụng xuống. Thì vườn của mình sẽ sạch sẽ ha. Còn nếu mà chúng ta cứ để cỏ đợi chừng nào mà nó lên cao thì cao mới nhổ á, thì cái nguy cơ là nó rụng hạt xuống rồi nó cứ mọc cỏ hoài luôn. Nên là một trong những cái nhiệm vụ của cái người làm vườn đó là phải dọn cỏ thường xuyên, thấy nó mọc lên là phải nhổ nó ngay. Mọi người có thấy cái cây rau mà nó có cái dân đỏ đỏ không? Đó là cây rau chua mọi người. Lá của nó ăn có vị chua chua. Người ta hay chấm nước kho nè, làm salad này, hay là làm rau ăn rọi cuốn á. Tôi trồng nó 3 năm rồi đó, mà chưa có ăn lần nào luôn. Cứ để nó già rồi cắt bỏ hả? Năm nay nha, nhất định sẽ hái vô ăn thử hay sao. Thì Nghĩa tiếp tục làm công việc của Nghĩa, đó là cắt mấy cái nhánh cây ở bên dưới á mọi người. Cắt mấy cái lá mà gần dưới đất á. Tại vì mấy cái lá mà nó nằm xà xà dưới đất á, thì bên dưới nó sẽ có những cái con ốc sên hoặc là những cái con bà chằn nó bên dưới đó.
rồi nó sẽ đeo lên những cái lá đó, nó leo lên nó ăn cải của Nghĩa. Thì Nghĩa thấy là mấy cái cây bắp cải nè, rồi mấy cây cải cây thảo đó là nó bị mấy con ốc với mấy con bà chằn nó tấn công khá là nhiều, lá nó bị lủng lỗ hết rồi đó. Mình không có phun thuốc phun đồ cho nên là phải chịu vậy đó, phải thường xuyên ra bắt nó thôi. Mọi người thấy chưa, ốc và bà chằn á, nó cắn mấy cây cải của tôi bấy nhầy vậy nè. Tôi phải thường xuyên ra tìm và bắt tụi nó đó. Từ lúc làm vườn tới giờ tự nhiên cái tôi thấy mình ác hơn. Có lúc bắt được mấy con ốc á, con sâu hay con bà chằn gì đó mà tinh thần còn giác ngộ, còn tỉnh thức á, thì mấy con đó được đưa vô thùng rác, xong rồi tùy duyên tụi nó sống ra sao ngoài bãi rác. Còn hôm nào mà cơn giận lấn át cái tâm của tôi á, thì tụi nó bị giết. Giết xong á, thì lương tâm tôi nó cắn rứt, thiệt tình tôi không biết phải làm sao luôn á. Giờ tôi cắt bớt lá cải nè, để cho nó không còn rậm rạp á. Không còn chỗ rậm rạp thì nó sẽ không còn chỗ trốn nữa, mình sẽ phát hiện và bắt tụi nó dễ hơn. Nếu mọi người vẫn còn coi đến đoạn này thì tôi nghĩ mọi người thấy video của tôi có ích đúng không? Vậy thì cho tôi xin một like, một bình luận để tôi có thêm động lực làm video nha. Tôi cảm ơn mọi người rất là nhiều. Nói tóm lại á, muốn vườn rau mùa đông xanh tốt á, thì phải trồng đúng thời điểm, khoảng 2 tháng trước khi mùa đông đến. Kế tiếp á, là phải tưới các loại phân giúp cho cây cứng cáp và chịu đựng điều kiện khắc nghiệt tốt hơn. Bên cạnh đó thì mình cũng nên dùng biện pháp bảo vệ rau khỏi sương giá nha. Mình phải thường xuyên mần cỏ để tránh cỏ hút hết chất dinh dưỡng của rau, và cũng coi chừng bắt ốc nè, bắt bà chằn nè, để tụi nó không có phá hoại rau. Chúc mọi người thành công nha.